Chào mọi người, thì lâu rồi mình không có làm video. Thì hôm nay mình sẽ làm cái video để khui chiếc hộp Nokia 8600 Luna này cho các bạn cùng xem. Thì đây là phía mặt trước của chiếc hộp 8600 Luna. Còn đây là bên hông. Đây tiếng Anh. Thì chiếc này còn có cái tên là kiệt tác ánh trăng. Đây phía này thì là cái số email của nó. Phone này thì made in Korea năm 2007. Xong giờ thì mình sẽ tiến hành khui hộp xem bên trong nó bao gồm những phụ kiện gì. Đây, mình sẽ quay sơ cho các bạn cùng xem. Này thì nó có cuốn sách nhỏ hay các bạn, sách giới thiệu kiệt tác ánh trăng, bởi vì toàn là trăng không. Đây là tai nghe. Pin của nó, pin 5 em. Còn đây là chiếc phone. Tí nữa mình sẽ quay chi tiết của nó sao cho các bạn. Đây, coi bên trong còn những thứ gì nữa. Này thì đĩa CD, đĩa driver của nó. Sách. Thì chiếc phone này mình mua từ eBay bên Mỹ các bạn, bởi vì nó có để Nokia US như thế. Đây là chiếc bao da của nó. Này chưa xài luôn, còn trong bọc yêu nguyên. Thì theo mình nghĩ, nhận xét thì chiếc phone này thì chắc chủ nhân của nó chắc ghim pin vô xong rồi sau đó cắt vô lại. Máy còn mới khoảng 90%, trên 90%. Đây dây đeo. Này dây kết nối. Xong cuối cùng là dây sạc của nó. Đây, cổng sạc của nó. Xong và bây giờ mình sẽ quay chiếc máy cho các bạn cùng xem.
Máy còn rất mới nha các bạn, không chạy, không quýt chạy luôn. Đây bằng phím. Máy này thì mặt kiến nó rất là đẹp luôn. Đây phía bên hông lo. Cổng sạc. Đây phía mặt sau camera. Đây chiếc này nói chung ngoại hình là rất là mới và đẹp nha các bạn, không một vết chày luôn. Ok, giờ thì mình sẽ tiến hành gắn pin vào và mở máy lên cho các bạn cùng xem. Đây là sau khi mình đã mở nắp lưng, đây số email của nó, Made in Korea. Giờ mình sẽ so sánh coi nó có trùng email không các bạn. Đây 356 735 đuôi. Đây, máy trùng email nha các bạn. Xong cái cục pin lắp vô. Thì máy này muốn mở phía sau này mình phải trượt nó lên các bạn, sau đó mình mới có thể mở cái nắp phía sau được. Xong. Đây nó hỏi có mở cái phone chứ không có cần cái sim không. Xếp. Đây là giao diện của nó. Đây phím của nó. Xong mình sẽ vô thử bên trong menu cháo. Để mở camera lên thử. Đây. Thì máy này ngày xưa hình như camera có 2 chấm hay gì. Video. Radio. Giờ mình sẽ mở cái chuông lên nghe thử.
Đây nó có mấy cái theme. Đây. Giờ mình đổi cái theme của nó thử. Xài cái theme này nó cháo, cầm ra không thấy. Để thử thêm nữa. Này đỡ hơn tí. Vừa chuông vừa rung. Thì máy này nó cũng không có nhiều tính năng lắm, nhưng được lên cái nó đẹp, giao diện nó đẹp, nắp trượt. Phím, thử phím. Giờ mình thử sao thăng 4 số 0 thăng. Đây. Hai 2007. Giờ phiên bản của nó. Kiểm tra số email. Thiếu. Đây số email của nó. Thì trùng với hộp luôn nha các bạn. Kiểm tra online thăm. Đây. Email Mac 2007. Đây, cái lời thăm của nó là 00000 luôn các bạn, là chưa có gọi luôn á. Đây, quay sơ một lần nữa cho các bạn cùng xem. Đây một kiến rất đẹp bạn. Cái này khi đóng lại thì nó đờn cái giống cái theme của nó. Ok, thì video của mình đến đây xin kết thúc. Thì cảm ơn mọi người đã xem.